chuyên gia Mỹ dự báo thời điểm sụp đổ của Ukraine. Nhà phân tích chính trị Robert Kagan vừa đưa ra cảnh báo nghiêm trọng về tương lai của Ukraine trong một bài báo đăng trên tờ The Atlantic. Nếu không có gói viện trợ mới từ Washington, Ukraine có nguy cơ sụp đổ trong vòng 12 đến 18 tháng tới. Kagan, chồng của cựu Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Victoria Nuland, nhấn mạnh tình hình hiện nay đặt ra thách thức đặc biệt nghiêm trọng đối với Tổng thống đắc cử Donald Trump. Các chuyên gia nêu trên cho rằng, Trump sẽ đứng trước sự lựa chọn khó khăn, hoặc chấp nhận thất bại chiến lược trên trường quốc tế, hoặc ngay lập tức tăng cường hỗ trợ cho Ukraine khi vẫn còn cơ hội. Chuyên gia này nhận định nếu không có sự hỗ trợ kịp thời, Ukraine có nguy cơ thất bại hoàn toàn và mất chủ quyền. Điều này trở nên đặc biệt quan trọng trong bối cảnh Phó Tổng thống đắc cử J.D. Vance công khai thờ ơ với số phận của Ukraine. Kagan cũng nhấn mạnh, những quyết định của Trump trong những tuần tới không chỉ ảnh hưởng đến số phận Ukraine mà còn ảnh hưởng trực tiếp tới sự thành công trong nhiệm kỳ tổng thống sắp tới của ông. Cuộc tấn công mới của Ukraine tại Kursk. JVD, Đức, bình luận rằng vẫn còn nhiều điều chưa rõ ràng sau cuộc tấn công bất ngờ mới nhất của quân đội Ukraine tại khu vực Kursk. Cho đến nay, Kiev vẫn im lặng, tương tự như giai đoạn tháng 8 năm 2024 khi quân đội lần đầu tiên tiến vào Kursk. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga cho biết vào ngày 7 tháng 1 rằng có báo cáo về việc Ukraine cố gắng tấn công Bonsetsola, cách thủ đô Kursk khoảng 80 km về phía tây nam. Nga cho biết đã phá hủy 4 xe tăng, 16 xe chiến đấu bọc thép và một xe rà phá bom mìn. Tin tức về cuộc tấn công mới của Ukraine tại Kursk xuất hiện vào sáng ngày 5 tháng 1. Các blogger người Nga đã chia sẻ video cho thấy một số xe tăng của Ukraine trên các cánh đồng và con đường phủ đầy tuyết. Đối với những người quan sát, cuộc tấn công của Kiev không phải là ngẫu hứng. Vào tháng 12 năm 2024, chuyên gia quân sự người Áo, Đại tá Marku Reiser đã dự đoán với JVD rằng một cuộc tấn công như vậy là có khả năng xảy ra. Ông cho biết Ukraine sẽ cố gắng chứng minh với các đồng minh của mình về tầm quan trọng của việc tiếp tục hỗ trợ Kiev trước khi Trump nhậm chức. Tổng thống đắc cử Trump đã nhiều lần tuyên bố rằng ông có ý định chấm dứt xung đột Nga-Ukraine càng sớm càng tốt, mặc dù ông không nêu rõ cách thức. Trong chiến dịch tranh cử, Trump đã bày tỏ sự hoài nghi về việc tiếp tục ủng hộ Ukraine. Tuy nhiên, kế hoạch thực sự của Tổng thống đắc cử Trump sẽ chỉ trở nên rõ ràng hơn sau khi ông nhậm chức vào ngày 20 tháng 1, nhưng Reiser cũng đánh giá rằng có một số động cơ khác đằng sau cuộc tấn công. Đầu tiên, quân đội Ukraine đã phải chịu áp lực ngày càng tăng ở khu vực Kursk và đã mất khoảng một nửa lãnh thổ mà họ chiếm đóng cách đây 5 tháng. Hơn nữa, khu vực Kursk rộng 500 km vuông hiện do Ukraine kiểm soát đang bị Nga tấn công ở ba phía. Reiser cho biết bước tiến mới nhất có thể là một nỗ lực để thoát khỏi vòng vây này. Shashank Joshi, một chuyên gia quân sự tại tạp chí The Economist của Anh, cũng đề cập đến một số lý do có thể khác. Theo Joshi, cuộc tấn công của Ukraine nhằm mục đích buộc các lực lượng Nga phải vào thế phòng thủ. Ông cũng không loại trừ khả năng cuộc tấn công của Ukraine có thể đóng vai trò là con bài mặt cả trước các cuộc đàm phán ngoại giao dự kiến diễn ra sau khi Tổng thống đắc cử Trump nhậm chức. Gần đây, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken cho biết vị thế của Ukraine tại Kursk là quan trọng vì chúng sẽ đóng vai trò trong các cuộc đàm phán trong tương lai. Hơn nữa, Joshi cho biết cuộc tấn công của Ukraine cũng có thể là một sự đánh lạc hướng. Tôi tin rằng chúng ta sẽ tiếp tục chứng kiến một số bất ngờ vào khoảng ngày 20 tháng 1, Marku Reiser cho biết. Các chuyên gia đồng ý rằng động thái mới của Ukraine có thể rủi ro, nhưng lợi ích chính trị lớn hơn rủi ro. Joshi nói thêm rằng nếu Ukraine vẫn kiểm soát được Kursk, điều này có thể tác động đáng kể đến tình hình trong khu vực trong những tháng tới. Vì vậy, đây là một rủi ro được tính toán, Joshi kết luận.